Vạn Bảo Industry, maximize job safety. Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với kênh kiến thức phòng cháy chữa cháy của công ty trách nhiệm hữu hạn Công nghiệp Vạn Bảo, là đơn vị đi đầu trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy, chuyên cung cấp các kiến thức về lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và các thiết bị chuyên dùng. Tôi là Trường. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về thiết bị tăng áp máy đo chênh lệch áp suất HD750 của hãng X-Tech Instrument, một thương hiệu đến từ Mỹ. HD750 là một trong những chiếc máy có model cao nhất trong series máy đo chênh lệch áp suất với giải đo rộng nhất tới 5 C. Máy có khả năng đo tới 11 đơn vị với độ chuẩn xác cao. Đồng thời máy có thể thực hiện được các chức năng như đo giá trị max, min, trung bình với chức năng đưa về giá trị không offset, cũng như là tự động tắt màn hình, và có khả năng kết nối với PC qua phần mềm chuyên dụng của máy. Về bao bì thì máy được đóng gói rất là cẩn thận với thương hiệu cũng như là các cái nhãn mác đầy đủ, thể hiện đầy đủ các thông số mà chúng ta cần quan tâm. Tôi sẽ để mô tả toàn bộ các cái thông số kỹ thuật cũng như hướng dẫn sử dụng ở dưới phần mô tả cho quý vị và các bạn. Và không để chờ đợi lâu nữa, chúng ta sẽ tiến hành đập hộp chiếc máy HD750 này. Wow. Chiếc máy được đóng rất là gọn gàng trong một chiếc vali chống xốc, có mút chống xốc, và chúng ta sẽ cùng nhau mở nó ra nhé, xem bên trong chúng ta sẽ được giao gì cùng với máy nào. Một cấu hình tiêu chuẩn đi kèm theo máy sẽ bao gồm một thân máy chính, một cáp kết nối USB cổng com để kết nối trích xuất dữ liệu với máy tính và phần mềm, một dây sạc chuyển đổi AC 220V về nguồn DC 9V, một quả pin, một đai giữ để chúng ta có thể gắn lên tường hoặc cửa, phụ kiện ống kèm theo, các rắc chuyển đổi cho ổ cắm để phù hợp với ổ cắm của chúng ta. Chúng ta có thể cắm phù hợp với các rắc ổ cắm tại nhà cũng như là tại đơn vị. Bên cạnh đó thì chúng ta sẽ có một đĩa CD. Trong đĩa CD này sẽ là phần mềm để kết nối với máy, cho chúng ta thực hiện trực tiếp trên máy tính qua công tác thao tác cũng như là trích xuất dữ liệu. Những giới thiệu sản phẩm, sách hướng dẫn sử dụng bằng tiếng Anh. Ok. Ok, đầu tiên thì chúng ta sẽ quan sát qua về thân máy chính. Về ngoại quan thì chiếc máy này cầm khá là chắc chắn. Đó, các quý vị có thể thấy. Mặt sau nó chính là cái khu vực để lắp pin. Chỗ này là khu vực để gắn cái cúc, cúc giữ khi mà chúng ta treo lên cửa hoặc treo lên tường. Ở phía đằng trước máy sẽ có tên nhãn hiệu của nhà sản xuất X-Tech Instrument, một màn hình LCD, các phím chức năng. Ở phía mặt trên thì là có
chân sạc DC, chân sạc DC 9V, hai đầu vào P1 và đầu vào P2. Ở mạn sườn bên trái thì chúng ta có cổng USB để kết nối với máy tính. Ở đây chúng ta có cái gạt để đỡ máy cho máy đứng thẳng. Để máy hoạt động được thì việc đầu tiên là chúng ta sẽ cần phải kết nối nguồn cho máy bằng việc là chúng ta sẽ lắp chiếc pin 9V vào đằng mặt sau này bằng cách là giữ ngón tay cái ở vị trí G phía sau này, và chúng ta sẽ miết cái khay này xuống để nó tụt ra để lộ ra vị trí lắp pin. Thì việc lắp pin rất là đơn giản. Ở đây thì nó sẽ có sẵn chân cái của pin và chúng ta chỉ việc lắp đúng chân của pin để cấp nguồn cho máy. Ok, và chúng ta sẽ đặt vào vị trí này, sau đó thì sẽ lắp lại. Quý vị và các bạn lưu ý là chúng ta sẽ phải lắp đều tay. Ok. Nói sơ qua về các phím chức năng. Trước mặt quý vị đây chúng ta sẽ thấy có 2, 4, 5, 6 phím chức năng. Phím đầu tiên đó chính là phím nguồn. Khi mà chúng ta ấn vào đây thì máy sẽ khởi động. Phím ULIS thì chúng ta có thể chỉnh các cái đơn vị mà chúng ta cần phải thực hiện phép đo. Phím diff ở đây chính là phím để thực hiện chức năng đo chênh lệch áp suất. Phím rest chính là phím record và sẽ tiến hành ghi lại toàn bộ quá trình đo. Khi mà chúng ta kích hoạt lại một lần nữa thì nó sẽ chuyển sang các cái chế độ đưa ra xuất được các cái dữ liệu trong quá trình đo, đó là các giá trị cao nhất, thấp nhất và giá trị trung bình. Để thoát cái chế độ này thì chúng ta sẽ giữ phím này trong khoảng thời gian là 3 giây. Máy cũng hỗ trợ chúng ta cái chức năng hold ở đây có nghĩa là chúng ta sẽ giữ lại cái dữ liệu trong quá trình mà chúng ta đo. Và có phím light ở đây là chúng ta sẽ bật đèn sáng lên trong cái quá trình mà chúng ta vận hành máy ở cái điều kiện thiếu sáng. Và chúng ta sẽ bắt đầu bật nhé. Điều đầu tiên chúng ta sẽ bật nguồn lên cho máy này. Đó. Hiện tại thì máy sẽ ở chế độ là tự đo vì máy đã được hiệu chỉnh rồi. Tuy nhiên là để đảm bảo cho quá trình đo chuẩn xác thì chúng ta sẽ đưa cái giá trị này về giá trị 0 bằng cách là chúng ta sẽ giữ cái phím hold này khoảng 3 giây. Đó, và máy sẽ tự động đưa về giá trị 0. Do là chúng ta đang quay ở cái thời điểm là buổi tối nên tôi sẽ bật cái đèn này lên. Đó, quý vị và các bạn có thể thấy. Đó. Nếu trong trường hợp mà chúng ta không sử dụng đến cái đèn này thì 40 giây sau thì đèn sẽ tự động tắt. Khi mà chúng ta muốn đổi đơn vị thì chúng ta sẽ ấn vào unit, thì ở đây chúng ta sẽ có rất nhiều các cái đơn vị như là bờ si, inch thủy ngân, M3, mm thủy ngân, kPa, kg trên cm vuông, in H2O, feet H2O, ba ozin. Để thực hiện phép đo thì chúng ta sẽ ấn vào diff để máy đo chênh lệch áp suất. Hiện tại thì tôi đang ở trong phòng họp thường nên là chúng ta sẽ không có áp suất. Để thực hiện quá trình ghi lại toàn bộ cái dữ liệu thì chúng ta sẽ ấn vào phím record này. Đó, ở đây thì nó sẽ thể hiện cái thời gian chúng ta ghi. Đó, chúng ta đã ghi được sau bao nhiêu giây thì máy nó sẽ thể hiện ở trên này. Để thể hiện giá trị max min trong quá trình đo, chúng ta sẽ kích hoạt lại vào phím record một lần. Nó sẽ đưa ra được giá trị max, min và trung bình. Đó.
Và một việc quan trọng không thể quên đó chính là chúng ta sẽ gắn các cái phụ kiện. Ở đây thì chúng ta sẽ có hai đầu vào, đó là đầu vào B1 và đầu vào B2. Đầu vào B1 thì nằm ở bên tay phải của quý vị và các bạn. Đầu vào B2 nằm ở bên tay trái của quý vị và các bạn. Chúng ta sẽ lắp cái đầu phụ kiện cho đầu đo này. Khi mà áp suất tại đầu B1 mà lớn hơn đầu B2 thì giá trị sẽ trả về là dương. Thế nếu mà áp suất tại đầu B2 mà nhỏ hơn mà lại lớn hơn áp suất tại đầu B1 thì áp suất sẽ trả về áp suất âm. Giả dụ tôi tăng áp tại vị trí là đầu vào B1, quý vị và các bạn có thể thấy là giá trị đã dương. Bởi vì giá trị áp suất tại đầu vào B1 lớn hơn B2, nó sẽ trả về áp suất dương. Tuy nhiên nếu mà áp suất tại đầu đo B2 mà lớn hơn B1 thì nó sẽ trả về giá trị là áp suất âm. Tôi sẽ tiến hành tăng áp suất tại đầu vào B2. Như quý vị có thể thấy, giá trị đã giảm từ áp suất dương về áp suất âm do dữ liệu đầu vào tại đầu vào B2 lớn hơn B1. Để kiểm tra các cái giá trị max, min và trung bình trong quá trình đo, chúng ta sẽ ấn lại vào phím record. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy giá trị max lớn nhất là 1,609 bc, giá trị min là âm 1,748 bc và giá trị trung bình của chúng ta đo được là âm 0,016 bc. Để kết thúc quá trình ghi thì chúng ta sẽ ấn và giữ phím record. Đó, sau đó thì nó sẽ tự động trả về cái giá trị trên màn hình như chúng ta có thể thấy. Và đặc biệt là cái model HD750 này còn hỗ trợ chúng ta trong việc sử dụng kết xuất các cái dữ liệu đo được trong quá trình đo thông qua phần mềm. Và để được thực hiện được cái việc đó thì chúng ta sẽ cần phải kết nối với máy tính thông qua một chiếc dây cáp USB cổng com. Đầu USB chúng ta sẽ gắn với máy tính và đầu cổng com này thì chúng ta sẽ cắm vào phía bên tay trái, phía mạn bên trái của máy. Để có thể thực hiện kết nối với máy tính thì chúng ta sẽ phải sử dụng đến cái đĩa phần mềm đã được lưu ở trong chiếc đĩa CD đi kèm trong máy, và nó nằm ở phía lắp bên trên của hộp. Chúng ta sẽ tiến hành insert cái đĩa này vào trong cái CD room của máy tính và chúng ta tiến hành cài đặt. Nếu mà máy hiện tại thì các cái máy tính đời mới nó sẽ không còn đĩa CD, không còn cái CD room nữa, mà thay vào đó là nó sẽ nhường cái không gian cho các cái ổ cứng cũng như là RAM. Vì vậy thì chúng ta có thể ra hiệu hoặc là đến cơ quan gắn vào các đĩa CD room của máy tính cây để bàn ở công ty để chúng ta copy vào USB, sau đó thì cắm trở lại máy tính để cài đặt. Tôi sẽ hướng dẫn quý vị và các bạn thực hiện đo cũng như là kết xuất. Ở đây thì tôi đã cài sẵn trên máy tính của tôi rồi, quý vị và các bạn có thể thấy được ở đây. Quý vị và các bạn có thể thấy là khi mà tôi đã cài đặt cái phần mềm này, đó, ở đây
Sau khi mà giải nén folder ra thì là chúng ta sẽ tiến hành cài đặt. Chúng ta sẽ vào phần software và vào mục setup. Sau khi máy chạy setup xong thì một việc không thể thiếu nữa đó chính là chúng ta cần phải cài đặt cái phần driver cho máy. Thì ở đây thì chúng ta sẽ chạy cái file WinX64 đó. Sau khi cài đặt driver với máy tính thì chúng ta sẽ tiến hành kết nối cáp này với cổng USB của máy tính. Sau khi kết nối với máy tính thì chúng ta, bởi vì là giao thức để chúng ta có thể kết nối từ máy đo đến máy tính là thông qua cổng com. Vậy thì chúng ta sẽ cần phải kiểm tra xem là cái số cổng com khi mà máy kết nối với máy tính nó là cổng com bao nhiêu. Thì chúng ta sẽ vào Bluetooth and other device. Chúng ta sẽ kiểm tra xem cái việc là cái thiết bị chúng ta kết nối ở đây là gì. Và như chúng ta ở đây thấy là chúng ta có cái thiết bị là cổng com số 10. Chúng ta sẽ tiến hành khởi động cái phần mềm của HD 750 lên. Đây là giao diện, như quý vị có thể nhìn thấy đó chính là giao diện của phần mềm. Ở đây toàn bộ các phím chức năng chúng ta có thể thực hiện như trên các phím chức năng của phím cứng. Đầu tiên chúng ta sẽ kết nối máy tính với lại máy đo bằng việc là chúng ta sẽ thêm cái cổng com số 10 đó và ấn OK. Ngay sau khi kết nối thì máy đã thể hiện cái việc giá trị đang đo được tại trên máy, như quý vị và các bạn có thể thấy ở trên đây đó. Thì để thực hiện cái việc đổi các cái đơn vị đó thì chúng ta có thể thao tác trực tiếp ở trên máy tính. Máy cũng sẽ hỗ trợ chúng ta ghi lại toàn bộ cái quá trình đo mà máy đã thực hiện đo bằng cách là ở đây chúng ta sẽ thấy có cái hình ngay dưới chữ cổng của Combot này. Chúng ta sẽ ấn và chúng ta sẽ thêm cái giá trị vào đây là 1. Sau đó thì máy sẽ thực hiện quá trình đo và toàn bộ dữ liệu sẽ được đo lại và sẽ được ghi trên bản đồ này. Giả dụ tôi sẽ tăng áp cho đầu vào bên 1. Và chúng ta sẽ thực hiện là chúng ta sẽ ghi lại ở đây. Như quý vị và các bạn có thể thấy là trên biểu đồ này chúng ta đã có sự thay đổi rất rõ rệt trong quá trình đo. Và ở đây tôi sẽ ngừng quá trình ghi lại và chúng ta sẽ tắt cái quá trình ghi màn hình này. Thì máy sẽ hỗ trợ chúng ta xuất dữ liệu ra file Excel để chúng ta có thể ghi lại và nhận biết toàn bộ những cái dữ liệu ở đây. Thì chúng ta sẽ ấn vào Export Excel này. Sau đó thì máy sẽ đưa ra chúng ta một cái cửa sổ, đó là lưu lại các cái thông số ở đây. Ví dụ tôi sẽ là test 1 và tôi sẽ lưu ở cổng download. OK và save.
Đồng thời là chúng ta sẽ lưu lại cái biểu đồ này. Chúng ta sẽ save lại thì là chúng ta cũng sẽ lưu lại là test 1. Ok. Và để thực hiện cho quá trình báo cáo thì tôi sẽ mở lại file ra và tôi sẽ kiểm tra. Đó. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy một cái báo cáo bằng load space này. Ok. Thì nó sẽ có toàn bộ cái thời gian, đơn vị và giá trị tại cái thời gian đó. Tương tự như ở file Excel thì nó cũng thể hiện toàn bộ các cái giá trị. Đối với biểu đồ thì chúng ta sẽ mở với cái file có cái tên là test1.asm.dash. Khi chúng ta kích hoạt vào đây thì máy sẽ hiện là chúng ta sẽ mở bằng cái phần mềm nào. Thì chúng ta sẽ sử dụng phần mềm là phần mềm HD 750. Ở đây chúng ta sẽ vào đây open. Đó, chúng ta sẽ mở test 1 nhé. Chúng ta sẽ vào trực tiếp bằng phần mềm. Tôi xin nhắc lại là chúng ta sẽ vào trực tiếp vào phần mềm. Vào mục open file, chúng ta sẽ mở cái file test 1 như chúng ta đã vừa lưu ra. Chúng ta sẽ mở ra thì nó sẽ thể hiện ngay một cái báo cáo rằng cái quá trình được thực hiện từ 21 giờ 52 phút 47 giây đến 21 giờ 53 phút 44 giây. Ở đây sẽ lưu lại toàn bộ cái quá trình đo cũng như là các cái giá trị đo được tại ngưỡng đỉnh cũng như là cái biến động trong toàn bộ quá trình đo. Thì chúng ta sẽ di chuột đến phần nào thì giá trị sẽ được hiển thị phần đó. Nếu quý vị và các bạn muốn xuất các cái thông tin này ra thì chúng ta sẽ chỉ việc in nó ra bằng việc là ấn vào cái chức năng in và chọn máy in để tạo báo cáo. Việc này rất thuận lợi trong quá trình cho các đơn vị tiến hành thẩm duyệt nghiệm thu các cái công trình. Chúng ta sẽ trực tiếp đặt máy tại vị trí đo để cho phần mềm tự động đo và lưu dữ liệu, hoàn toàn phù hợp với các cái công việc mà chúng ta cần độ chính xác cao và có độ tin cậy cao. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi video.